Xin chào anh em, chào mừng em đã quay trở lại với anh em TV. Và như vậy là một tuần nữa lại qua và anh biết rằng là anh em đang rất là hoang mang về cái đại dịch cúm virus corona. Thế nhưng mà trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau ngồi xuống và điểm lại những thông tin nổi bật của giới công nghệ trong tuần vừa qua nhé. Vậy thì anh em đã sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi. Tin tức đầu tiên mà mình muốn chia sẻ với lại anh em thực ra nó là một tin tức khá buồn đối với những ai đam mê công nghệ cũng như là ai là fan của BlackBerry. Trong tuần vừa qua thì BlackBerry đã tuyên bố dừng hoạt động vào tháng 8 năm nay và thực sự đây là một thông tin không thể buồn hơn đối với một tượng đài của công nghệ thế giới. Cụ thể là vào tuần vừa rồi thì BlackBerry đã ra một thông báo trên Twitter rằng hãng sẽ dừng mọi hoạt động kinh doanh điện thoại vào tháng 8 năm 2020. Và trong công bố của mình thì BlackBerry đã nêu rõ rằng là TCL sẽ không còn quyền sản xuất, thiết kế hay là bán bất kỳ sản phẩm smartphone nào của BlackBerry nữa. Và thực tế thì đây không phải lần đầu tiên BlackBerry tuyên bố dừng hoạt động. Vào năm 2016 thì BlackBerry cũng đã tuyên bố dừng và sản xuất smartphone. Và thay vào đó hãng sẽ hợp tác với TCL để TCL có thể phân phối, thiết kế cũng như là sản xuất điện thoại BlackBerry. Còn BlackBerry sẽ chỉ phát triển các phần mềm và các dịch vụ bảo mật mà thôi. Tuy nhiên, đến năm nay, năm 2020 thì sự hợp tác này đã kết thúc. Đối với những người yêu công nghệ thì BlackBerry không còn là một cái tên quá xa lạ. Thương hiệu dâu đen đã là một trong những thương hiệu cực kỳ nổi tiếng. BlackBerry luôn mang tới cho người dùng những sản phẩm với thiết kế độc đáo và sang trọng, đi kèm với đó là bàn phím vật lý đã trở thành huyền thoại. Thậm chí là đến với những sản phẩm gần đây nhất của BlackBerry, ví dụ như là BlackBerry Key One hay BlackBerry Prip đều vẫn có bàn phím vật lý quen thuộc. Và có thể kể tới những thiết bị nổi bật của BlackBerry, ví dụ như là BlackBerry Q10, Q20, BlackBerry Passport hay là BlackBerry Prip. Và trong những năm về trước thì BlackBerry cũng là một trong những hãng smartphone cực kỳ được ưa chuộng cùng với Nokia vì kiểu dáng thiết kế rất sang trọng cùng khả năng bảo mật rất cao. Tuy nhiên, cùng với sự phát triển công nghệ cũng như là kho ứng dụng quá nghèo nàn của mình thì BlackBerry đã dần mất đi thị phần. Và đến năm 2016 thì thị phần của hãng chỉ còn là 0,1%. Tuy nhiên thì đối với những ai yêu mến thương hiệu BlackBerry thì anh em cũng đừng quá lo lắng, tại vì mình nghĩ rằng BlackBerry vẫn có khả năng hồi sinh trong tương lai. Rất có thể là hãng sẽ kết hợp với một hãng sản xuất khác để có thể sản xuất smartphone, hoặc là hãng có thể là tự sản xuất. Đấy. Thế nhưng mà mình nghĩ rằng là cái khả năng này thì nó khá là thấp. Tất nhiên nó vẫn có, thế nhưng mà nó vẫn sẽ khá là thấp. Tuy nhiên thì dù nào chăng nữa thì mình cũng xin gửi lời tạm biệt đối với lại BlackBerry, một trong những tượng đài công nghệ của thế giới. Và đó chính là tin tức đầu tiên của bản tin anh em update trong video ngày hôm nay. Và chúng ta hãy tạm thời bỏ qua cái sự tiếc nuối dành cho BlackBerry và chúng ta hãy cùng nhau hướng tới những sự kiện công nghệ sẽ ra mắt trong thời gian tới. Và mình đang nói tới sự kiện Unpacked của Samsung năm 2020. Và trong thời gian tới thì chỉ còn một tuần nữa thôi chúng ta sẽ được biết chính xác hình dáng, thiết kế cũng như là về hiệu năng thông số của chiếc Samsung Galaxy S20 Ultra. Thế nhưng mà trong thời gian gần đây thì đã có rất nhiều các hình ảnh rò rỉ về chiếc máy này và người đã làm rò rỉ thông tin không ai khác chính là Samsung. Vào tuần sau thì sự kiện Unpacked của Samsung sẽ chính thức diễn ra. Thế nhưng mà Samsung đã tự leak thiết kế của chiếc điện thoại được mong chờ nhất trên trang chủ của họ. Và qua những hình ảnh này thì chúng ta có thể gần như chắc chắn là chiếc Samsung Galaxy S20 sắp tới sẽ có một thiết kế mặt lưng với cụm camera hình chữ nhật. Cùng với đó là màn hình đục lỗ Infinity O quen thuộc ở trên các sản phẩm Samsung gần đây. Và thực tế đây không phải lần đầu tiên Samsung Galaxy S20 bị lộ thiết kế, và thậm chí trước đó cũng đã có một video trên tay về chiếc máy này. Và thậm chí là những cài đặt bên trong của máy cũng đã được tiết lộ, và dự kiến là Samsung Galaxy S20 sẽ có rất nhiều thay đổi đáng mong chờ. Ví dụ như là màn hình có tần số quét 120Hz hoặc là camera với khả năng quay video lên tới 8K, cùng với đó là hiệu năng vô cùng ấn tượng. Và bên cạnh đó thì trong sự kiện ra mắt điện thoại sắp tới thì Samsung có thể cũng sẽ ra mắt một chiếc smartphone rất đáng mong chờ, đó chính là chiếc Samsung Galaxy Z Flip. Và máy cũng sẽ hứa hẹn mang lại cho chúng ta một cái trải nghiệm ngập mới mẻ cho người dùng. Và chi tiết về những cái mẫu máy này thì mình sẽ để cho anh em đường link ở phía bên dưới để anh em có thể dễ dàng theo dõi. Và đường link tất nhiên sẽ dẫn thẳng tới hệ thống cửa hàng của Cellphone.net về thông tin, về giá bán cũng như là về cấu hình của máy. Tin tức cuối cùng trong bản tin anh em update số lần này đó chính là mới đây một sự việc rất bất ngờ đã xảy ra tại Ấn Độ. Đó chính là một chiếc Redmi Note 6 Pro đã bất ngờ phát nổ trong quá trình sửa chữa. Và rất may đối với sự việc lần này thì đã không có thiệt hại về người cũng như là không có ai bị thương. Tuy nhiên thì đây cũng là một lưu ý dành cho những ai đang sử dụng smartphone của Xiaomi. Mới đây tại Ấn Độ thì một người đàn ông đã mang chiếc Redmi Note 6 Pro của mình đi sửa chữa. Và điều kỳ lạ là chỉ sau khi nhân viên thực hiện nhiệm vụ của mình thì chiếc điện thoại đã bắt đầu bốc khói nghi ngút. Và nhân viên ngay sau đó đã phải hất điện thoại xuống đất và rất may mắn là không có thiệt hại gì nghiêm trọng. Tuy nhiên thì đây cũng không phải lần đầu tiên chúng ta thấy điện thoại của Xiaomi phát nổ. Trước đây cũng đã có rất nhiều trường hợp tương tự xảy ra với chiếc Xiaomi Mi A1, Redmi Note 4 hoặc Redmi 6A.
Tuy nhiên thì cũng không loại trừ khả năng trong quá trình sửa chữa thì nhân viên đã vô tình tác động đến viên pin của máy và gây ra sự việc đáng tiếc kể trên. Và hiện tại thì phía Xiaomi vẫn chưa có bất kỳ ý kiến chính thức gì về sự việc lần này. Như vậy là một tuần vừa qua chúng ta đã trải qua rất nhiều các biến động về công nghệ. Vậy còn anh em thì sao? Đối với anh em thì tin tức công nghệ nào là nổi bật nhất trong tuần vừa qua? Thì anh em hãy comment bên dưới nhé. Và đừng quên là hãy bấm like, share cũng như là subscribe kênh YouTube của Anh Em TV. Và bọn mình xin hứa với anh em rằng là nếu như có bất kỳ những thông tin công nghệ nào nóng hổi, bọn mình cũng sẽ ngay lập tức chia sẻ cũng như là cập nhật cho anh em. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau. Đây là Hải Chiều. Bye bye.